Hello, chào cô chú anh chị các bạn đã quay lại kênh Đức Pháp Học ha. Thì hôm nay thì đáng lẽ là Tú đã đăng lên một cái video về xin cầu cơ về xin số bên thuộc về lô tô nước ngoài mọi người. Thì đó là mình cũng tìm hiểu về cái số bên lô tô nước ngoài mọi người. Thì cái đó sổ nhiều số lắm. Thì cái clip đó mình đã cầu rồi nhưng mà mình cầu không thành công nên mình không có đăng lên. Thì hôm nay mình muốn ra Bụi Tre mà lần trước mình cầu xin số mọi người bằng trứng gà đó ha. Thì hôm nay mình sẽ ra đó và cực xin lại ha, rồi mình sẽ để ngày tháng này nọ cho mọi người thấy là ngày tháng mấy để mọi người biết ha. Thì chắc này cũng 9 giờ mấy 10 giờ thì mình sẽ đợi một khoảng 10 giờ 11 giờ mình sẽ đi ra ngoài cầu. Thì Bụi Tre đó thì rất là nhiều chuyện tâm linh về Bụi Tre đó, cũng như là lúc trước thì đó là ma ổ luôn rồi. Thì chút xíu nữa mình ra ngoài đó mình quay rồi mình sẽ nói chi tiết về cái địa điểm đó ha, cũng như là những hiện tượng đó lúc trước người ta gặp hết mọi người. Thì bây giờ mọi người nên, nếu mọi người thích video ha thì hãy like và đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất của mình ha. Thì bây giờ mình sẽ đi và cũng như là các bạn sẽ theo dõi mình, cũng như là mình sẽ coi mình có xin được hay không. Nếu mà xin không được thì nó không linh, nếu mà xin được thì nó có lẽ là có linh. Thì giờ mình sẽ đi mọi người. Ok, thì hôm nay mình đi xe đang qua điện thoại, nhưng mà mình để đeo theo máy Google ha. Một hồi nữa mình sẽ để camera phụ. Quay bằng thoại xong rồi thấy tháng chân không? Quay bằng cái Google tó thui à. Bụi Tre này. Đây chân kìa, chân nữa. Mình đi đầu đây đi. Khoảng chân khỏi gần đồng viên còn thấy đường nữa. Thì Bụi Tre rồi mọi người. Câu chuyện Bụi Tre rất là linh thiêng. Lúc trước phía sau xe nè, thúi người ta, có mùi có thúi gì chỗ này nè. Ở chỗ này mọi người có một cái chòi, là lúc trước đây nhà nhiều lắm. Ở đây có một cái chòi rồi giữ cá mọi người, cái hầm cá đó mà sáng bị quăng xuống hầm hết trơn luôn, ngủ quăng hầm hết trơn luôn mọi người. Thì cái này rất linh thiêng. Thì ok, mình giờ mình để lên trên kia mình soạn dọn đồ đạc mình sẽ cầu ha. Mình tạm di chuyển cái chậu bên kia đi, rồi sẽ sửa lại sao. Một đứa bé 3 tuổi thôi. Bên này im lặng dữ nha. Mỗi bữa thì có nhạc có bọng. Ok, bây giờ sẽ
Mọi người đợi mình xíu, mình sẽ soạn đồ ra nha mọi người. Thì bây giờ mình sẽ soạn đồ ra. Bây giờ mình bữa nay mình có đem hơi đèn kéo sáng mọi người thấy không, rất là sáng nha, mà quay bằng điện thoại nữa. Bánh bể trơn trời. Bây giờ mình sẽ vẽ đi. Sao nữa mình cũng cần nào ở đây vẽ đúng luôn. Cái này mình vẽ thì mình có bỏ được nên mình không có sợ. Không. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 hết đầu kêu trời. Vậy vậy. Hết nãy kêu kìa đó. Đốt nhang lên. Cho mình đốt lên đã. Thì mình sẽ đốt nhang, mình sẽ để mình đặt cái camera ở đây mọi người. Một cái camera ở đây, một cái mình cầm đi chỗ khác. Thì một hồi mình cho nó khoảng nửa điếu thuốc đi, mình sẽ quay lại đây mình cầu mình xin số mọi người. Sao cháy hoài vậy? Thì hôm nay ở ra đây biết cái này có ông bà Phước Mật ở đây linh thiêng, thì con muốn xin con số để vấn đề. Nếu mà nếu mà được cho vào chúng thì con sẽ ra đây trả lễ. Rất mong được ông bà ở đây phù hộ và cho con xin con số. Thì bên đây có bánh và thuốc nhang, thì ai phước mặt ở đây hưởng thì hưởng xong thì cho con số.
Bây giờ mình sẽ cầm một cái camera đi mọi người, đi chỗ khác nha, để một hồi mình quay lại. Ok, bây giờ mình sẽ đi ra chỗ khác nha mọi người. Tại vì nãy giờ mình nó gắn cái cây gỗ vô, gắn cái máy gỗ vô trong cái cây cầm này. Thì giờ mình sẽ đi mình để như thế này để mọi người thấy điều gì hay không ha. Thì mình ra ngoài kia mình sẽ quay vào đây cho mọi người thấy ha. Rồi thì mình cũng ngồi cách xa chứ đó khoảng 50 m. Mình thấy ở đây quay đẳng á, thì có thể thấy được ánh sáng mờ mờ á. Sao ngoài sáng chân mà sao camera gọi tối dữ. Đây cái nhà này mọi người, cái nhà này là bỏ hoang rồi, người ta nói nhà này có ma nhưng mà mình không dám vô. Tại khu vực này cũng khá là rùng rợn mọi người. Thì mình ngồi đây một chút xíu thì mình sẽ vô trong mình dẫn chứng. Ở đây nó vừa phức cái mã mình không thấy được, mình không thấy được cái chỗ, mình chỉ thấy ánh đèn thôi,
Mình không có thấy được cái nơi mà mình cúng nha, cũng như cái nơi mình cầu, thấy ánh đèn sáng thôi. Thì ok, giờ mình sẽ đi đẳng xem sao. Mở lên camera vẫn quay nè. Ok, giờ mình sẽ tắt cái máy rồi đi. Mở lên camera vẫn quay nè. Ok, giờ mình sẽ tắt cái máy rồi đi. Rồi bây giờ mình sẽ dẫn chứng nha mọi người. Đây mà đèn pin theo cũng không có tác dụng, tại vì xài lại điện thoại này nó rất là sáng. Rồi bây giờ mình sẽ để 3 quả trứng vào đây, phủi thiệt sạch cái khu vực này để mình dựng. Rồi ok, mình sẽ dựng thứ nhất nha, số 0 nào. Khó đứng quá. Không đứng. Rồi mình sẽ nhận số 1. Số 2 nha mọi người. Tiếp số 3. Số 4. Rồi em có thế để mình đặt, mình quay, em không đặt mình tay đặt. Không đứng luôn thầy. Đẹp cái dựng luôn. Số 5.
Đứng mọi người, số 5 đứng rồi đó. Ok, bây giờ mình sẽ đánh dấu số 5 và sẽ lấy cái trứng nó ra mọi người. Là số 5 nè. Và hôm nay là ngày số này là ngày mai mọi người. Ngày mai là ngày 11 1 tháng 2. Đây ghi cái ngày cho người thấy để mọi người biết nha. Đây là ngày 11 nè, tháng 2 2020. Ok, mình sẽ lấy cái số này đứng rồi mọi người. Đúng rồi, mình phải lấy nha. Rồi đụng nó không ngã đâu nè. Đó, nó không ngã đó. Đâu mà thấy không? Đâu có gì đâu. Những người nói về sẽ keo sẽ chó gì. Đó, có gì đâu keo đâu. Giờ sẽ điện tiếp số 6 nè, số 5 rồi nha mọi người. Sắp đứng rồi. Ý, sao mà đứng mà ngã nữa. Số 7. Ngã số 6 rõ ràng sắp đứng rồi sao mà ngộ thiệt. Gì đó cái ngã. Rồi có thế. Sắp đứng mà con không đứng. Này. Số 8.
Ok, này không đứng nè, mà dẫn chứng khác. Được số 5 mà. Vậy số 1 lại. Cái gì? Cái gì giống nghe bước sau lưng mình mọi người. Ok, bắt đèn sau lưng thì sẽ ăn. Không thấy đường đi xa gì biết ai. Ok, vậy sẽ số 0 lại nào. Muốn đứng mà không đứng được không à. Số 1. Số 1 đứng rồi đó mọi người. Vậy là 5 và 1. 5 và 1. 5 và 1 nha mọi người. Ok, bây giờ mình sẽ xin thêm một số nữa. Bây giờ mình sẽ xin thêm một số nữa thôi, đứng không ha. Đứng rồi nè. Xin tới số 2 nha. Xin lô 3 con luôn. Lô con thì trúng cái vô mánh luôn. Đứng luôn mà con. Đứng luôn mà con ơi. À. Lô 3 con luôn. 512. 512. Ok. Mọi người thấy không? Rồi một hồi mình sẽ đập cái trứng này ra cho mọi người xem. Tại vì có bạn thì nói mình xài bằng trứng, bằng cái vỏ chứ không phải là cái trứng mọi người. Đụng không ngã luôn nè. Đó, đụng ngã đó. Rồi. Là ok, thì hôm nay mình đã xin được con số 512 nha mọi người. Ok, giờ mình sẽ dọn dẹp mình đi về. Nè, Phan. Quên nữa, bây giờ cái trứng này phải không? Bây giờ lấy gì mình đập cho mọi người thấy luôn giờ. Nè. Ê. Người thấy không? Nó có ai nói tôi xài trứng, vỏ trứng không em em? Úi dụi. Người thấy không? Đó. Đừng có xài vỏ trứng nữa nha. Ok, bây giờ mình sẽ bôi cái này. Thì bây giờ mình sẽ tạm tắt máy, cũng như là sẽ dọn dẹp cái này rồi mình sẽ nói chuyện nha. Bây giờ mình đã xóa cho qua cái chữ cái số mọi người. Như bánh với lại nha, mình sẽ cắm vào đây hết rồi. Giờ mình đi vô. Bữa tre nè mọi người. Rất là ghê luôn. Hồi nãy mình đang cầu như mình thấy. Nghe phía sau giống như bước chân của ai mọi người. Cái bịch. Phía sau lưng mình giống như ai đi vậy.
Đi trời, tiếng gì trời, tiếng nít quá vậy. Ngồi đi vô. Thì ok mọi người, thì clip này mình xin thì được 3 con số 512. Thì ai tin thôi nha. Thì cái này mình xin vào ngày đêm mình xin vào cái xin cái ngày 11 tháng 2 ngày 1 tháng 2 Tây mọi người. Thì ai tin thôi. Thì chào mọi người ha, hẹn mọi người vào clip tiếp theo, bye mọi người nha.